Phong tỏa luyến phế, phế thận âm hư. Cứu người quan trọng, đắc tội rồi. Coi đi, loại người gì không biết. Hôm nay là ngày gì vậy? Ngươi còn dám quay lại? Mặt mũi nhà họ Lâm chúng ta đều bị ngươi làm mất hết rồi. Video sàm sỡ cô gái bất tỉnh đã lan truyền khắp nơi. Hi hi, em phải tin anh. Anh đang cứu cô ấy. Em họ, đừng có tin hắn. Hắn ta còn sờ ngực tôi nữa kia. Ngươi. Thôi được rồi. Có người đã vạch trần thân phận của con. Bây giờ cổ phiếu của bất động sản Lâm Thị đang giảm mạnh. Các ngươi nên rời khỏi Lâm Thị càng sớm càng tốt. Ông nội, em họ cũng vô tội. Không bằng để con bé xúc tiến hợp tác với Tần Thị, lập công chuộc tội. Tần Thị hợp tác với chúng ta không phải đã hủy bỏ rồi sao? Vậy thì phải xem thủ đoạn của em họ rồi. Cũng được. Được. Vậy cháu, cô không được đi. Chuyện này là do tôi gây ra. Tôi sẽ đi thay cô. Vậy chúng ta hãy chờ xem. Diệp Phàm đã mắc câu rồi. Karaoke Vạn Thành. Lâm Hy tiểu thư đã dặn dò, tôi phụ trách nói chuyện. Anh cứ giữ im lặng là được. Ta không cần huynh chịu trách nhiệm. Thật vậy chăng? Thật vậy. Đắc tội rồi. Nhanh. Tạ tiểu thư, mị độc không thuốc nào giải được. Vậy nên mời Tạ tiểu thư niệm thanh tâm chú cùng ta, kết hợp với vài động tác của Ngũ Cầm Hí mới có thể bài trừ độc tố trong cơ thể. Được rồi. Huynh lại cứu ta một mạng. Huynh muốn gì? Tạ gia đều có thể dâng lên. Không cần. Thứ Diệp Phàm ta muốn, tự mình sẽ đi tranh giành. Tạ tiểu thư vẫn nên quan tâm đến thân thể của mình thì hơn. Bệnh nan y trong người cô đang trở nặng. Huynh cũng phát hiện ra rồi sao? Vậy Huynh có cách nào chữa trị cho ta không? Thiên Khiển Thảo có thể chữa bách bệnh, chỉ là loại cỏ này bây giờ đã rất hiếm thấy. Xin lỗi, số ta bạc mạnh. Xe đến trước núi ắt có đường. Tạ tiểu thư sẽ không sao đâu. Xem ra Diệp Phàm hóa ra là một chính nhân quân tử. Vậy thì chọn hắn đi. Cha, cả đời con chẳng phải cũng chỉ xứng gả cho một người tốt sao? Con gái Tạ gia ta muốn gả cho chủ của Vạn Thành cũng được. Vậy chọn hắn đi. Tạ thị có thể hợp tác với Lâm thị, chỉ cần Diệp tiên sinh đáp ứng tôi một yêu cầu. Tạ tổng, cứ nói đừng ngại. Tôi muốn cậu cưới tiểu nữ Tạ Tình làm vợ. Vậy thì vụ làm ăn này coi như hỏng rồi. Theo tôi biết, Lâm gia không hề coi trọng cậu. Chỉ cần cậu ly hôn với Lâm Hy, cưới tiểu nữ tôi làm vợ, sau này Tạ thị chính là thiên hạ của cậu. Vợ chồng tôi từ cực khổ đi lên. Tạ tổng, vẫn nên tìm người khác tốt hơn đi. Tần tổng mang nhiều lễ vật quý giá đến nhà thế này. Tiểu Hy, con ở đây đi. Dương Phụng Kiều mẹ Lâm Hy. Lại đây. Chỉ là lần sau ngắm trăng vẫn nên quang minh chính đại. Ta có thể giúp ngươi có được Diệp Phàm, chỉ cần Tạ tổng đồng ý hợp tác với ta. Hôm nay gọi mọi người đến đây là muốn nói cho mọi người biết, tập đoàn Lâm thị của chúng ta
Phá sản rồi. Ông nội, chuyện này không thể nào. Tạ thị liên hợp với Tần thị, cắt đứt nguồn vốn của chúng ta. Vậy Lâm gia chúng ta xong rồi. Thật ra còn một cách cuối cùng. Ông nội, người mau nói đi. Cách gì? Tạ Đại Hải, Tạ thị vừa gọi điện đến. Chỉ cần Diệp Phàm đồng ý đến rừng địa ngục một mình, Tạ thị có thể giúp Lâm thị chúng ta. Rừng địa ngục là rừng nguy hiểm nhất Vạn Thành, cao thủ khắp nơi, hơn nữa còn gần biển Cá Mập. Từ trước đến nay chưa có ai sống sót ra ngoài. Diệp Phàm, ngươi không phải yêu Tiểu Hy sao? Đây chính là cơ hội để ngươi thể hiện. Mẹ, rừng địa ngục hung hiểm vạn phân, không thể để Diệp Phàm đi mạo hiểm. Hắn hèn hạ, phục vụ cho Lâm thị chúng ta là vinh hạnh của hắn. Em rể, tập đoàn Lâm thị này chính là tâm huyết của Tiểu Hy. Ngươi nhẫn tâm để Tiểu Hy mất tất cả sao? Hi hi, muội có muốn ta đi không? Không muốn. Nhưng mà bất động sản Lâm thị dù sao cũng là tâm huyết của ta. Được. Cho dù là sao trên trời, ta cũng sẽ hái xuống cho muội. Nhân lực đã sắp xếp xong chưa? Ông nội yên tâm, nhất định sẽ khiến tên Diệp Phàm đó có đi không có về. Chiêu này hay. Hợp tác với Tạ thị, giả vờ bất lợi cho Lâm thị, lại sau lưng Tạ thị dụ Diệp Phàm vào bẫy. Quả là một kế hoạch hay. Đều là ông nội biết dạy cháu. Lần này Diệp Phàm ra đi chắc rồi. Nhà kho ngoại ô. Võ công cao cường thì đã sao? Trúng ngũ độc tán thì ngươi chính là phế nhân. Diệp Phàm, hôm nay ngươi chắc chắn phải xuống mồ. Lâm Thiến, người hôm nay cũng chắc chắn xuống mồ. Sắp hẹo đến nơi rồi mà còn dám mạnh miệng. Cứ từng nhát dao một, cắt thịt của hắn xuống. Ta đếm đến 3, các ngươi đều sẽ mất mạng. Đừng sợ, hắn gạt ngươi. Mau lên cho ta. 3, 2, 1. Tạ tổng. Canh giờ chuẩn thật. Ngươi không bị trúng ngũ độc tán. Cái thứ đó ta sớm ăn ngán rồi. Ta là chị họ của Lâm Hy. Vậy thì sao? Ngươi lấy mạng ta đi, ông nội nhất định sẽ không buông tha Lâm Hy. Ai nói ta muốn lấy mạng ngươi? Chỉ bất quá là đem ngươi quăng xuống biển cho cá ăn thôi, rồi báo một người mất tích vậy. Dù sao, bên cạnh rừng địa ngục này chính là biển Cá Mập. Ta sai rồi, ta không dám nữa. Ngươi tha cho ta, cầu xin ngươi. Kẻ này tâm địa độc ác, không trừ tận gốc, e rằng sẽ lại làm điều phi pháp. Không đâu, ta rất ngoan mà. Ta cái gì cũng có thể làm. Thật sự cái gì cũng có thể làm. Ta đoán chuyện này ông nội ngươi nhất định cũng có phần. Gọi điện thoại, gọi ông ta đến đây. Đồ to gan. Ta đã cho Lâm Hy uống thuốc ăn lạc tử. Nửa giờ nữa cô ta chắc chắn qua đời. Lâm Phong. Ông nội. Tại sao? Cháu cũng là cháu gái ruột của người mà. Lòng bàn tay, mu bàn tay đều là thịt. Ông nội, đây là mưu đồ, là vì muốn tốt cho các ngươi. Vẫn không hiểu. Đều là dòng máu Lâm gia, tại sao người thiên vị đến vậy? Lâm Thiến thông minh lanh lợi, đương nhiên là người kế nhiệm tập đoàn Lâm thị. Ta thấy không phải cô ta thiên tư thông tuệ, mà là dễ để ngươi bài bố thôi.
Lâm Phong chiếm 80% cổ phần. Ông nội, ông trước đây không phải nói đã chuyển cho cháu 30% cổ phần sao? Thứ không nhẫn nại được. Những năm nay cháu vì Lâm Thị mà tận tâm tận lực. Ông không thể đối xử với cháu như vậy. Tập đoàn Lâm Thị không phải vẫn là do cháu quản lý sao? Hai người cãi nhau đủ chưa? Đến lượt ta nói rồi chứ. Còn nữa, ta cũng chưa uống An Lạc Tử. Ông nội, dù thế nào, hôm nay các ngươi đều phải mất mạng. Sợ rồi chứ? Hi hi, đừng sợ. Mau thả ta và Lâm Thiến ra. Nếu không hôm nay các ngươi đều phải mất mạng. Đừng lại đây, ngươi sẽ mất mạng đó. Hi hi, ngươi tin ta không? Tin. Ngoan, nhắm mắt lại. Diệp Phàm, đây là bom. Ngươi muốn Lâm Hy qua đời sao? Thì ra quả bom của ngươi là bom giả. Hàng giả như của ngươi chỉ lừa được người ngoài nghề thôi. Muốn sống thì giao tập đoàn Lâm Thị cho Lâm Hy. Ngươi nằm mơ. Ta đây không thích mơ mộng. Ta thích biến giấc mơ thành hiện thực. Hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Được, được. Tôi ký. Không ở nhà nấu cơm, lại chạy đi đâu nữa rồi? Mẹ, Diệp Phàm giúp con giành được quyền thừa kế Lâm Thị. Nó là một tên phế vật. Nó có bản lĩnh đó sao? Mẹ xem đi. Hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Nhà mình sắp phát đạt rồi. Tất cả đều là công lao của Diệp Phàm. Nó giúp con là điều hiển nhiên. Xin lỗi. Mẹ tôi, bà ấy. Không sao. Tôi cưới cô, chứ có phải cưới mẹ cô đâu. Cô nghỉ ngơi trước đi. Tôi ra ngoài một lát. Cẩn thận. Tôi đợi anh về. Được. Ta muốn xem thử Diệp Phàm làm sao có bản lĩnh lớn như vậy. Hôm nay âm u giá rét. Hàn độc trong người Tạ tiểu thư lại tái phát. Còn dám ve vãn người khác. Tuy nhiên, tôi đã phái người tìm được tung tích Thiên Khiển Thảo. Chỉ cần có vị thuốc này là có thể chữa khỏi. Ơn cứu mạng. Cảm ơn khôn xiết. Tạ tổng khách sáo rồi. Trước đây ngài không chấp chuyện cũ, hợp lực với tôi giành lấy Lâm Thị. Tôi đã vô cùng cảm kích. Cái tên Diệp Phàm này, ăn của con uống của con. Con dám giấu con đi theo Tạ gia. Mai con phải ly hôn với nó. Mẹ, Tạ tổng trước đây đã từng giúp chúng ta. Diệp Phàm đi cản Tạ cũng rất bình thường mà. Con xem nó và Tạ tiểu thư kia, ánh mắt trao tình như vậy. Cái này gọi là không có vấn đề gì sao? Đó chẳng phải chỉ là nhìn nhau bình thường thôi sao? Mẹ, con biết mẹ có thành kiến với Diệp Phàm, nhưng anh ấy thật sự rất tốt với con. Mẹ hãy cho anh ấy một cơ hội đi. Thật là vô liêm sỉ. Anh đã nghe hết rồi sao? Xin lỗi anh đừng buồn. Mẹ tôi, bà ấy không sao đâu. Tôi biết. Sao cô không hỏi tôi đến Tạ gia làm gì? Khi nào anh muốn nói cho em biết thì tự nhiên sẽ nói thôi. Còn nếu không muốn nói cho tôi biết thì tức là không quan trọng. Cô tin tôi như vậy sao? Vợ chồng vốn dĩ nên tin tưởng lẫn nhau mà. Chúng ta là vợ chồng. Nếu ngay cả tôi cũng không thể tin tưởng anh thì còn ai có thể tin anh nữa? Làm gì vậy? Đột nhiên cảm thấy được vợ như vậy, chồng còn cầu mong gì hơn. Đúng rồi, mai tôi phải đến Tần gia một chuyến.
Nguy hiểm không? E rằng là núi đao biển lửa. Diệp Phàm đối với vị Tạ tiểu thư kia hình như rất để tâm. Lâm tiểu thư mời ngồi. Lâm tiểu thư thông minh lanh lợi. Vậy tôi sẽ nói thẳng. Mời ngài nói. Tôi có ý muốn Diệp Phàm làm rể. Tiểu nữ Tạ Tình cũng rất ưng Diệp Phàm. Tôi và Diệp Phàm đã kết hôn rồi. Lâm gia luôn chèn ép Diệp Phàm. Nếu cô yêu hắn thì nên buông tay. Những gì Lâm gia không thể cho, Tạ gia tôi nguyện dâng bằng hai tay. Vậy tôi đi trước. Lâm tiểu thư đi thong thả. Lâm tiểu thư làm cha làm mẹ thì sẽ vì con cái mưu tính lâu dài. Xin lỗi. Diệp công tử, tình hình tiểu nữ thế nào rồi? Tạ tiểu thư đã uống thuốc rồi. Nếu không có gì xảy ra thì ngày mai sẽ tỉnh lại. Tối nay cẩn thận chăm sóc là được. Tôi đây có một chuyện mạo muội. Mời Diệp công tử tối nay ở lại đây. Tôi sợ tối nay thực sự rất nguy hiểm. Cũng được. Chỉ là tôi phải đưa phu nhân về nhà một chuyến. Lâm tiểu thư nói nhà có việc. Tôi đã phái người đưa cô ấy về nhà rồi. Xin chào. Thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Sao không nghe máy vậy? Xin lỗi. Tạ tiểu thư đã khỏe lại rồi. Vậy Diệp Phàm xin cáo từ trước. Diệp công tử, ân cứu mạng. Tôi không biết báo đáp thế nào, nhưng Tạ Tình nguyện lấy thân báo đáp. Tạ tiểu thư, bây giờ là thời đại nào rồi, cô còn muốn lấy thân báo đáp nữa? Tôi cứu cô chỉ là để báo đáp ân cô giúp tôi lần trước. Nhưng mà lần trước anh còn cứu tôi giữa đường mà. Vậy chẳng phải cô còn mua 20 căn biệt thự để báo đáp tôi sao? Anh biết hết rồi sao? Thay vì dùng tờ giấy hôn nhân buộc chúng ta lại với nhau một cách miễn cưỡng, vậy tại sao không kết thành đồng minh, cùng nhau làm nên nghiệp lớn? Tôi nói đúng chứ, Tạ tổng? Ba, sao ba lại nghe lén vậy? Ý của Diệp công tử là gì vậy? Diệp Phàm tôi nguyện kết nghĩa huynh muội với Tạ Tình, từ nay cùng nhau hưởng vinh hoa, cùng nhau chịu tổn thất. Tạ Tình muội muội, đôi khi huynh trưởng còn đáng tin cậy hơn cả phu quân của mình. Được thôi. Diệp Phàm huynh. Tạ Tình muội muội cứ yên tâm, Diệp Phàm huynh nhất định sẽ bảo vệ muội chu toàn. Tiểu Hy, mau qua uống với Tần tổng một ly. Lâm Hy, lúc đầu đến Tần gia tôi không phải rất ngông cuồng sao? Sao vậy? Diệp Phàm không cần cô nữa hả? Tần Hải, anh đừng có hiếp người quá đáng. Không cần ngươi quản. Diệp Phàm, ngươi đi đi. Đại hội Vạn Thành đang công khai chiêu thầu, Tần tổng có thể giúp Tiểu Hy lấy được vé vào cửa. Ngươi gây rối gì thế hả? Hi hi, ta cũng có thể giúp nàng lấy được vé vào cửa. Lâm gia
luôn chèn ép Diệp Phàm. Nếu nàng yêu chàng ấy thì nên buông tay. Thứ Lâm gia không thể cho, Tạ gia ta nguyện dâng bằng cả hai tay. Diệp Phàm, chúng ta ly hôn đi. Nghe thấy chưa, Tiểu Hy muốn ly hôn với ngươi. Cút nhanh đi. Vé vào cửa phải không? Mai ta sẽ đưa vé vào cửa đến đây. Diệp Phàm ta không thua kém bất kỳ ai. Ngươi chỉ là biết chút y thuật, thổi phồng cái gì chứ? Đại hội Vạn Thành là tiệc khánh công cho Côn Luân tôn giả. Chỉ bằng ngươi, tên phế vật, mà cũng lấy được vé vào cửa sao? Xem ra ngươi nên sớm ly hôn đi. Xin lỗi. Con đừng mềm lòng nữa. Cuộc hôn nhân này nhất định phải ly hôn. Tôn giả, mai đưa cho Diệp gia 2 tấm vé vào cửa Đại hội Vạn Thành. Vâng. Nhưng vụ án Diệp gia đã có manh mối rồi. Về rồi nói sao? Biển số xe này trông quen quen. Chúng tôi đã phát hiện ra điều này ở Vân Thành. Cha nuôi, người vẫn còn sống, hiện tại vẫn chưa chắc chắn. Chỉ biết người này có một học trò ở Vân Thành. Người đó là ai vẫn chưa xác định. Chỉ biết người đó tên là Vương Nhược Tuyết. Cha nuôi vẫn còn sống. Chẳng lẽ cha nuôi phản bội Diệp gia? Không thể nào. Năm xưa cha nuôi đối đãi với ta rất chân thành. Rốt cuộc là ai muốn dồn ta vào đường cùng? Tiểu Hy, là vé vào cửa Đại hội Vạn Thành. Vì tôi sao? Tần Hải hắn lòng dạ hẹp hòi, không thể thấy ai trái ý hắn. Hắn chỉ là muốn dung cây dọa khỉ. Tôi xui xẻo nên đành chịu thôi. Xin lỗi, là tôi liên lụy đến cô rồi. Không trách cậu, là tôi tự nguyện. Lúc trước tại sao cô lại giúp tôi? Vì tôi là học trò của Lâm Lương, là sư tỷ của cậu. Sư phụ như hoa đà tái thế, tại sao lại mắc bệnh nan y? Không phải, sư phụ không phải bệnh nan y, mà là bị trúng độc. Ai hạ độc? Ta đã điều tra nhiều năm, nhưng mà vẫn chưa có manh mối. Xin lỗi, sư đệ. Đây là trà đại hồng bào sư phụ để lại, cậu thử xem. Diệp Phàm, trong nhà có chuyện rồi, mau về đi. Được, tôi về ngay. Sư tỷ, chén trà này để lần sau tôi uống. Hi hi, nàng không sao chứ? Mẹ, mẹ làm gì vậy? Ai là mẹ ngươi? Đồ sao chổi. Sau khi ngươi đến Lâm gia, chẳng có chuyện gì tốt đẹp cả. Mẹ, Diệp Phàm đã giúp con rất nhiều. Anh ấy là chồng con. Sao số ta khổ thế này? Sao ta lại có một đứa con rể như ngươi? Mẹ nói cho con biết, cái nhà này có hắn thì không có mẹ. Con mau đuổi hắn đi, nếu không mẹ kết liễu cho con xem. Tạo nghiệp, nuôi con gái bất hiếu. Mẹ, con sẽ dọn ra ngoài, nhưng con cũng sẽ chứng minh cho mẹ thấy con có thể mang lại hạnh phúc cho Hi Hi. Hi Hi, ta sẽ ở Đại hội Vạn Thành cho nàng một hôn lễ long trọng. Nàng đợi ta. Diệp Phàm đã bị đuổi khỏi Lâm gia rồi cha. Tốt, làm tốt lắm. Diệp Phàm đã dọn khỏi Lâm gia rồi Vương tiểu thư. Được, ta biết rồi. Tôi sẽ hẹn Diệp Phàm ra gặp mặt.
Sao ngươi lại có thanh đao này? Ta vừa về nhà đã thấy. Còn có một bức thư nữa. Con cái của Lâm Lương phải mất mạng. Chữ viết này giống với tờ giấy mà ta nhận được. Rốt cuộc là ai? Nể tình cùng xuất thân từ một môn phái. Ngươi giúp ta đi, ta không muốn mất mạng. Sư tỷ không cần phải nói nhiều, Diệp Phàm nhất định sẽ giúp ngươi. Vậy ngươi dọn đến ở cùng ta. Võ công của ngươi cao cường, ở cùng ngươi ta sẽ yên tâm hơn. Hơn nữa, trong nhà còn dư một phòng khách. Ta cũng đang tìm chỗ ở. Không lẽ sư tỷ còn biết trước chuyện chưa xảy ra? Sư tỷ yên tâm, nể mặt sư phụ, ta nhất định sẽ giúp sư tỷ. Ta đã làm theo lời ngươi nói. Ta đến thăm đồ nhi ngoan của ta. Bệnh thế nào rồi? Ta không phải đồ nhi của ngươi. Đừng nhìn ta bằng ánh mắt đó. Ta sẽ đau lòng. Trước khi Lâm Lương qua đời, cũng là nhìn ta bằng ánh mắt này. Ta khinh. Ngươi không xứng nhắc đến sư phụ ta. Hắn bị ngươi hãm hại đó. Lâm Lương. Lâm Lương. Mỗi người các ngươi đều vây quanh hắn. Ba mẹ như vậy, Diệp gia cũng như vậy. Sao? Bây giờ ngươi cũng như vậy sao? Rõ ràng là cùng một khuôn mặt. Tại sao? Vì sư phụ ta công chính thiện lương, là mặt trời của vạn thành. Còn ngươi chỉ là một con chuột trong ống cống, càng thối càng hôi trong bóng tối thôi. Được thôi. Vậy ta muốn xem, rốt cuộc là ta ra ngoài ánh sáng trước, hay là ngươi qua đời trước? Không có thiên khiển thảo thì chờ đến ngày chầu trời đi. Ca ca thân yêu, người bảo vệ được Diệp ra một lúc thì bảo vệ được Diệp ra cả đời sao? Côn Luân Thạch, đó là của ta. Ngài thật sự muốn thuê chung với cô ta sao? Cô ta nói là trùng hợp. Người tin sao? Không tin. Ta cũng không tin. Trùng hợp nhiều quá thì không phải trùng hợp nữa, mà là âm mưu. Vậy ngài hãy mua giúp ta tòa nhà ở khu vực đó. Ta muốn xem cô ta đang giở trò gì. Bóng đèn hỏng rồi, có thể giúp ta sửa lại không? Mỹ nhân kế, có chút thú vị. Bóng đèn hỏng thì tìm ban quản lý chứ. Về sự ra đi của sư phụ, ta còn một chuyện chưa nói với ngươi. Ban quản lý ngày mai mới cử người đến sửa. Tóc của người ta vẫn chưa khô. Mặc quần áo vào, tránh xa ta ra. Đứng yên, có người đang theo dõi chúng ta. Ôm lấy ta. Muốn biết sự thật thì làm theo lời ta. Có người sai ta dụ dỗ ngươi nói ra bí mật về kho báu Côn Luân Thạch mà Diệp gia luôn bảo vệ. Kẻ nào? Xin lỗi, ta không thể nói. Ta chỉ có thể nhắc nhở ngươi. Trời sinh du sao còn sinh lượng. Được rồi, ngươi có thể về phòng rồi. Trời sinh du sao còn sinh lượng. 3 năm trước, sư phụ, đây là phương thuốc tứ thời mà con mới nghiên cứu ra, người xem thử.
Ngươi không phải sư phụ. Ngươi là ai? Tiểu Phàm tới rồi. Sư phụ, người đó là ai? Hắn ta. Ta cũng mới biết. Hắn ta là em trai song sinh của ta. Sao con chưa từng nghe người nói qua? Ta cũng mới biết gần đây thôi. Hồi nhỏ nhà nghèo nên hắn ta bị đưa đi. Lần này tìm được hắn hoàn toàn là vì tim ta không tốt. Hắn ta là người sẽ hiến tim cho ta. Đến giờ vẫn chưa tra ra được biển số xe này là của ai. Không có. Không có. Vô dụng. Chúng tôi đã tra xét toàn bộ gia tộc ở Vạn Thành nhưng vẫn không tìm thấy. Tần gia nắm giữ toàn bộ thông tin của Vạn Thành, không thể nào không tra ra được. Toàn bộ Vạn Thành. Vậy nếu hắn ta không phải người Vạn Thành thì sao? Ngươi bây giờ lập tức đi điều tra thân thế của Diệp Phàm cho ta, từ nhỏ đến lớn, không bỏ sót chi tiết nào, làm rõ mọi chuyện cho ta, mau đi. Vâng. Diệp Phàm, anh rốt cuộc là ai? Cứ như vậy, kế hoạch nhất định phải thực hiện sớm hơn. Người đâu? Tần tổng, đây là ý gì? Ý gì? Chồng cô chữa bệnh bừa bãi, sát hại người kiếm tiền. Tôi đến đây để đòi lại công bằng. Không thể nào. Không thể nào. Chẳng lẽ bà nội tôi lại lừa cô? Sao lại thế này? Trước đó không phải đã chữa khỏi rồi sao? Bác sĩ nói bà nội vốn có thể cứu được, chính là vì uống thuốc của Diệp Phàm mà bỏ lỡ thời gian điều trị tốt nhất. Bây giờ chỉ có thể ở đây chờ chầu trời thôi. Không thể nào. Cháu gái chưa từng trải sự đời, mong Tần tổng niệm tình. Lâu rồi không gặp Chủ tịch Lâm. Giờ không còn là chủ tịch nữa rồi. Bây giờ Lâm thị đều do Tiểu Hy quản lý. Em họ Diệp Phàm xảy ra chuyện lớn như vậy, em nên từ chức tổng giám đốc để tránh họa đi. Dù sao cổ phiếu của Lâm thị không thể rớt giá được. Cô, khoan đã. Một người làm, một người chịu. Tôi xem ai dám ép Hi Hi từ chức. Diệp Phàm, anh hại bà tôi phải lấy mạng anh. Không phải vẫn còn sống sao? Ý anh là gì? Nghĩa đen. Anh làm gì vậy? Anh cứ luôn miệng nói tôi hại bà anh. Tôi cũng phải kiểm tra một chút chứ. Bạch Khô Thảo vô phương cứu chữa, lại còn phát huy cực chậm. Hắn hẳn là nhìn không ra. Được, ngươi xem. Nếu ngươi không cứu được, ta bắt ngươi một mạng đền một mạng. Mạch tượng hư nhược, huyết khí không đủ. Sao lại thế được? Trước đó rõ ràng đã trị khỏi rồi mà. Thế nào? Hết lời rồi chứ? 3 ngày. Cho ta 3 ngày, ta nhất định trị khỏi cho bà ngươi. Diệp Phàm, ngươi tự mình đưa cho ta xử. 3 ngày nếu không trị khỏi cho bà ta liền lấy luôn mạng của vợ ngươi. Thật sự qua đời ở Lâm gia thì Diệp Phàm coi như xong đời. 3 ngày này nếu bà ta thiếu một cọng lông, ta sẽ truy hỏi ngươi. Đi thôi. Hi hi, chúng ta làm hòa đi. Thôi nào, đi làm chuyện chính đi.
Kỳ lạ, mạch của Tần lão hư nhược, huyết khí không đủ, cũng không đến nỗi hôn mê bất tỉnh luôn thế này. Liệu có phải có kẻ không muốn Tần lão tỉnh lại? Hi hi, người canh giữ cửa ra vào cẩn thận, không cho bất kỳ ai vào. Được rồi. Tần lão, Tần lão, phải là Tần Hải hại ta. Không ổn rồi, tâm mạch suy yếu, chỉ có thể dùng chiêu cuối cùng. Ngươi không sao chứ? Không sao. Tần lão được cứu rồi. Trước tiên ngươi chăm sóc Tần lão. Ta ra ngoài một lát. Được. Hi hi. Hi hi. Sao lại là ngươi? Sao, thấy là ta, ngươi rất thất vọng sao? Ngươi làm sao vào được đây? Chuyện tối qua, chẳng lẽ ngươi đều quên rồi sao? Ta là hôn mê chứ không phải mất trí nhớ. Ngươi đưa ta vào đây, chán thật. Nhưng mà, ngươi và bà lão nhà họ Tần kia là quan hệ gì vậy? Vậy mà lại dùng di vật pháp cứu bà ta. Như vậy độc tố của bà ta đều chuyển sang người ngươi rồi. Chẳng lẽ bà ta là bà con nhà ngươi? Bà ấy là vì ta mới gặp phải tai họa sát thân. Ta không thể thấy mà không cứu. Thật sự là rất giống. Ngươi nói gì? Nói ngươi y giả nhân tâm. Khó trách sư phụ chỉ truyền thụ y thuật tuyệt thế cho ngươi thôi. Nhưng mà ngươi phải cảm ơn sư phụ ngươi. Viên hồi hồn đan cuối cùng sư phụ để lại, ta đã cứu mạng ngươi. Sau này ngươi sẽ chỉ vào ngày rằm hàng tháng, độc tố mới phát tán. Cứ coi như ta thay sư phụ chăm sóc ngươi vậy. Này, ngươi rốt cuộc vì sao giúp ta? Cứ coi như ta đến báo ân. Đúng rồi, còn một tin nữa. Mẹ vợ ngươi nghe được cuộc nói chuyện của ngươi và vợ ngươi. Ngươi cẩn thận một chút đi, tiểu sư đệ. Ta đi đây. Bà mẹ vợ này của ta thật sự là ngồi không yên mà. Ngay cả ngươi cũng phản bội ta. Bảo ngươi hạ độc Diệp Phàm, lại không xuống tay được. Bảo ngươi dụ dỗ Diệp Phàm, ngươi cũng chẳng nên cơm cháo gì, còn ở sau lưng giúp hắn. Ngươi coi ta như không khí hả? Không phải, không phải như vậy. Ta đang lấy lòng hắn ta. Ngươi phải bắt Diệp Phàm nói ra. Nếu không, ta có nhiều cách khiến người sống không yên. Nhớ kỹ, độc trong người ngươi không phải hồi hồn đan có thể cứu được đâu. Bệnh tình của Tần lão coi như đã ổn định. Vậy là chúng ta cũng yên tâm rồi. Ta đã nói bà nội ngươi tỉnh rồi mà. Cứ nhất định phải đến xem cái gì. Vào xem một chút thôi.
Bà nội, người đừng trách ta. Muốn trách thì trách người không nghe lời ta. Không hay rồi, Tần lão đã qua đời rồi. Nhanh vậy sao? Mau liên lạc với thân bằng quyến thuộc, mở đại hội gia tộc và tang lễ. Nhanh lên. Vâng. Diệp Phàm, ta muốn người thân bại danh liệt. Hôm nay chúng ta buồn bã đưa tiễn bà nội tôi. Đồng thời tôi cũng muốn tố cáo đây là một vụ mưu sát. Hắn, tên lang băm Diệp Phàm mưu tài hại mạng, rất đáng tội. Tần tổng, ngươi cứ khăng khăng nói ta hại bà nội ngươi. Xin hỏi, ngươi có bằng chứng không? Bằng chứng? Bà nội ta qua đời ngay tại Lâm gia các ngươi. Ngươi còn gì để chối cãi nữa? Tần tổng biết bà nội mình qua đời, lại không đến gặp mặt lần cuối. Tại sao vậy? Ta muốn tố cáo các người. Kính mong các vị bạn cũ của Tần gia có mặt ở đây làm chứng cho ta. Ta với tư cách là người thừa kế của Tần gia, trục xuất Diệp Phàm ra khỏi Vạn Thành, vĩnh viễn không được vào. Tần tổng, thật là khẩu khí lớn đấy. Người đâu? Kéo hai người bọn họ ra ngoài cho ta. Đủ rồi. Ma kìa. Ma kìa, ngươi thấy không? Tần tổng, là chột dạ sao? Các ngươi, lũ khốn các ngươi lừa gạt ta. Là ta bảo họ làm vậy, không phải bà nội. Bà nội, cháu biết lỗi rồi. Cháu chỉ là nhất thời nóng vội thôi bà nội. Người tha thứ cho cháu đi. Cháu chỉ là một đứa trẻ, người biết mà. Bà nội, ngươi nói giúp ta một tiếng được không? Ta không đấu với ngươi nữa. Đi, tránh ra. Thiếu gia tinh thần không tốt, đưa nó về phòng nghỉ ngơi. Tần tổng, mời. Mọi người, thiếu gia tính tình ngang bướng, cứ coi như là một trò đùa đi. Lão thái bà thân thể mạnh khỏe, cứ coi như là tiệc bình thường vậy. Vừa rồi tại sao huynh lại ngăn ta? Tần lão thái thái rõ ràng là muốn bảo vệ Tần Hải. Việc đã đến nước này, chúng ta cũng chẳng làm được gì nữa. Bà ấy một câu không truy cứu nữa, chúng ta cũng chỉ đành thôi vậy. Nếu không, người tưởng tính tình của Tần Hải là do ai chiều chuộng. Ta còn tưởng Tần lão thái thái là người tốt. Bà ấy người không xấu, chỉ là quá bao che thôi. Bà ấy vì Tần Hải cũng coi như là tận tâm tận lực rồi. Biết hắn ta vài lần mưu hại mình, vậy mà chỉ gán cho hắn ta là tinh thần không bình thường. Tần Hải này coi như là giữ được mạng rồi. Thôi vậy, bà ấy có chứng cứ phạm tội của Tần Hải, chúng ta cũng có. Cứ xem Tần Hải này có biết hối cải hay không. Lần này cứ coi như là kính lão đắc thọ vậy. Đi thôi. Bà nội, cháu thật sự biết sai rồi. Cháu biết sai rồi, cháu không dám nữa. Cháu nhất định sẽ sửa đổi, được không bà nội? Đều là do bà nội quá chiều cháu, nuông chiều cháu thành ra cái dạng này. Sau lưng một kiểu, trước mặt một kiểu, tâm tình độc ác. Ngay cả bà nội ruột cũng muốn độc hại. Bà nội, cháu biết sai rồi. Cháu thật sự sai rồi. Cháu thật sự biết sai rồi. Bà nội, người tha thứ cho cháu được không? Từ nhỏ cháu đã là do người nuôi lớn. Cháu nhất định sẽ nghe lời người. Ân tình của người đối với cháu, cháu muôn đời không quên. Muôn đời không quên. Vậy thì nghe lời bà nội. Cháu về tổ miếu tu hành 3 năm. 3 năm sau, bà nội sẽ đích thân đón cháu về. Tổ miếu ở quê vừa xa vừa hẻo lánh, lại còn phải đi 3 năm.
Lão thái bà này là muốn gạt ta ra gì sao? Người mới khỏe lại. Cháu muốn cùng người đón Tết. Rồi hãy đi được không? Cháu từ nhỏ không cha không mẹ, đều là do người nuôi lớn. Nguyện vọng của cháu chính là muốn được ở bên người đón mỗi một cái Tết, được không? Bà nội, ngay cả cháu người cũng không tin nữa sao? Ngay cả cháu, người cũng không tin phải không? Nếu người không tin cháu, không thể như vậy. Bỏ dao xuống mau. Bà nội tin cháu. Tin cháu. Diệp Phàm, chúng ta vẫn chưa xong đâu. Về rồi sao? Hai đứa mau ăn cơm đi. Cảm ơn mẹ. Nào, ăn nhiều vào. Tôi không phải đang nằm mơ đấy chứ. Mẹ cô đổi tính rồi. Tôi nói với bà ấy về chuyện cậu biết y thuật rồi. Hứa với tôi, cho cậu cơ hội thể hiện cho tốt. Vậy thì tối nay tôi nên thể hiện cho tốt như thế nào đây? Mau ăn cơm đi. Mộng Khê Viên. Mấy giờ rồi? Anh ngủ thêm chút nữa đi. Sáng nay em có cuộc họp, vậy để anh đưa em đi. Không cần đâu, hôm nay mẹ em sinh nhật. Anh đi mua quà cho mẹ em đi. Mẹ em dạo này thích đồ cổ thư họa. Thẻ này có 500.000. Anh cầm lấy. Không cần, anh có tiền. Cầm lấy đi. Em đi trước đây. Alo. Mẹ vợ tôi hôm nay sinh nhật, mua quà cho bà ấy. Đúng, hôm nay. Tần Hải, sao anh còn dám đến đây? Tiểu Hy, con ăn nói kiểu gì vậy? Mẹ, Tần Hải này nham hiểm, xảo trá. Mẹ nên tránh xa anh ta. Người ta, Tần Tổng đã nói với mẹ rồi. Trước đây có chút hiểu lầm với con và Diệp Phàm, nhưng người ta thật lòng thật dạ đến đây xin lỗi chúng ta. Nhưng mà chúng ta không thể đắc tội với Tần gia. Nếu con vẫn muốn sống ở Vân Thành thì vẫn phải là mặt ngoài. Lâm tiểu thư, trước đây nhiều lần đắc tội, bà nội tôi đã dạy dỗ tôi rồi. Mong cô thứ lỗi. Xin lỗi mà có ích thì cảnh sát để làm gì hả? Dì ơi, hôm nay là sinh nhật của dì. Đây là quà cháu nhờ bạn bè mua từ buổi đấu giá, xin dì nhận lấy. Thật tinh xảo. Đây là Thanh Minh Thượng Hà Đồ của Trương Trạch Đoan. Quốc bảo, món quà quý giá thế này chúng tôi không thể nhận. Đây là tấm lòng của Tần Tổng, chúng ta không thể không nhận. Tự nhiên lại tặng quà cho mẹ, chắc chắn có âm mưu gì. Mẹ mặc kệ hắn nghĩ gì. Tần Tổng ngậm thìa vàng mà lớn, ra tay quả là khác biệt. Diệp Phàm cũng chuẩn bị quà cho mẹ. Cái đồ nhà quê đó có thể mua gì cho mẹ chứ? Tần Tổng, sớm vậy đã được thả ra rồi. Sao cậu lại nói vậy? Tần Tổng là khách của tôi. Tần Tổng xuất thân tôn quý, sao có thể phạm pháp? Tôi đến là để xin lỗi thật lòng. Xem ra Lâm tiểu thư vẫn chưa nguôi giận. Tôi đến không đúng lúc rồi. Tôi xin về trước đây. Tần Tổng, đừng đi chứ. Nó chỉ là tính trẻ con thôi. Dì ơi, cháu lần sau sẽ đến thăm dì. Tần Tổng, cậu xem người ta Tần Tổng kìa, thân phận cao quý, lại độ lượng như vậy. Cậu, suốt ngày ở đây ăn không ngồi rồi. Chỉ giỏi làm tôi tức giận. Mẹ cứ nhầm vào Diệp Phàm. Anh ấy cũng chuẩn bị quà sinh nhật cho mẹ. Món quà sinh nhật của cậu ta xem là biết lượm ở quán ven đường. Mày gan to nhỉ, dám lừa tao. Con nhìn xem, hai bức tranh giống nhau. Chuyện gì thế này? Vừa rồi Tần Hải tặng một bức tranh giống hệt. Quà của tôi không phải đồ giả. Tần Tổng thân phận gì? Còn cậu là thân phận gì? Tôi còn tin cậu sẽ thật lòng mua quà cho tôi. Mẹ, mau ném đi, xui xẻo. Mẹ, đây cũng là tấm lòng của Diệp Phàm.
Con không ném, mẹ ném. Nhặt rác lên xem như báu vật. Sao mẹ lại sinh ra đứa con gái ngốc nghếch như con chứ? Việc của Lâm Du điều tra đến đâu rồi? Cường giả 6 năm trước thực sự là ở trường Bạch Sơn đã phát hiện hài cốt của Lâm Du. Vậy là Lâm Du thật sự đã qua đời rồi sao? Nhưng người này lại biết bảo tàng được bảo vệ bởi Côn Luân Thạch của Diệp gia. Rốt cuộc là ai muốn hại Diệp gia ta? Chồng, đừng giận nữa. Hôm nay là mẹ em quá đáng. Thiệt thòi cho anh rồi. Em gọi tôi là gì? Chồng. Gọi tôi là gì? Vậy em đi tắt đèn trước nhé. Ông nội. Tiểu Hy, mai cùng nhau ăn cơm nhé. Trước đây ông nội đã làm sai. Ông muốn xin lỗi cháu. Xin lỗi mà có ích thì cần gì đến cảnh sát chứ? Tính cách ông nội sẽ không dừng lại ở đây đâu. Binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Có tôi ở đây rồi. Theo anh thấy, liệu ông nội có thật sự thay đổi không? Mong là vậy. Mẹ, sao hôm nay mẹ vui thế? Tiểu Hy, nhà mình sắp phát tài rồi. Phát tài gì? Bức tranh chữ Tần Tổng đưa cho mẹ, được một nhà sưu tầm để ý tới. Hắn ra giá 200 triệu. Ăn của người, nói năng phải dè chừng. Mẹ nên trả bức tranh đó cho Tần Hải mới đúng. Trả gì mà trả? Đã cho ta thì là của ta. Hơn nữa, ta đã ký hợp đồng rồi. Mai là một tay giao tiền một tay giao hàng. Để ta xem nào. Đồ nhà quê, ngươi hiểu gì chứ? Hợp đồng 200 triệu. Ngươi đã thấy bao giờ chưa? Mẹ, trong này có một điều khoản. Nếu là đồ giả, bên bán phải bồi thường cho bên mua gấp 10 lần giá trị. Tức là mẹ phải bồi thường cho đối phương 2 tỷ. Bức tranh đó đâu phải đồ giả. Ta sợ gì chứ? Lỡ như là đồ giả thì sao? Nhà sưu tầm đâu phải kẻ ngốc. Giả thì ông ta lấy làm gì? Mẹ bớt nói vài câu đi. Diệp Phàm cũng chỉ sợ mẹ bị người ta lừa thôi. Mẹ thấy hắn đố kỵ thì có. Bản thân hắn ta bất tài, còn không thích người ta giỏi hơn mình. Xui xẻo. Anh ăn trước đi, tôi đi xem mẹ thế nào. Nhanh chóng điều tra cho ta một người. Ta muốn biết tất cả thông tin về hắn. Nhà sưu tầm đó là người của Tần Hải sắp xếp. Tần Hải? Thật sự là chưa từ bỏ ý định sao? Có cần tôi đến chỗ Tần lão thái thái nói bóng gió không? Tần lão thái thái rất thương cháu mình. Chưa thấy quan tài, chưa đổ lệ. Chỉ là tên Tần Hải này thực sự là chưa từ bỏ ý định sao? Vậy kẻ nào phạm đến người nhà ta, dù xa đến đâu cũng phải lấy mạng. Tuân lệnh. Cường giả, Vương Nhược Tuyết tiểu thư xảy ra chuyện rồi. Cái gì? Văn phòng giải trí vũ trụ. Tạ Vũ, em trai của Tạ Tình, muốn được làm lại diễn viên. Hãy thể hiện chút thành ý cho ta xem nào. Bị Tần Hải phong sát cũng chẳng sao. Vân Thành Tạ gia ta không sợ. Chỉ cần ngươi nghe theo ta, ta sẽ cho ngươi làm lại diễn viên. Nổi tiếng trở lại, thế nào? Xin ngài tự trọng. Đồ kép hát, giả bộ thanh thuần cái gì? Ta để mắt ngươi là vinh hạnh của ngươi rồi. Buông cô ấy ra. Diệp Phàm, ngươi là thằng khốn nào đây? Chuyện của lão tử, ngươi cũng dám quản? Đừng sợ, có ta ở đây. Ngươi dám đánh ta? Biết lão tử là ai không? Ta thật không biết. Cha ta là Tạ Đại Hải, chị ta là Tạ Tình, ta là Vạn Thành Tạ gia Tạ nhị thiếu gia. Thế nào? Sợ rồi chứ? Vậy thì sao? Người tin. Bây giờ chỉ cần ta gọi một cú điện thoại thì ngươi lập tức không thấy được mặt trời ngày mai. Được thôi, gọi đi. Ta muốn xem thử ta có thể thấy được mặt trời ngày mai hay không. Nếu ngươi muốn mất mạng, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Alo ba. Cút. Ta đang bận, đừng có gây chuyện cho ta với chị ngươi nữa. Ba ta bận,
Ta tìm chị ta. Chị ta là người kế thừa thứ nhất của Tạ gia. Alo chị, em có chút việc. Chị có thể đến đây không? Em lại gây họa gì ở bên ngoài rồi? Chị sắp có cuộc họp quan trọng. Em không thể ngoan ngoãn được sao? Chị, alo. Sao? Gọi không được người đến hả? Có cần ta giúp người gọi không? Alo, Diệp công tử, có gì cần giúp sao? Ông chủ Tạ, con trai ngài mượn danh nghĩa phỏng vấn để bắt nạt sư tỷ tôi. Ngài xem chuyện này xử lý thế nào? Đồ nghịch tử này. Được, ta sẽ đến ngay. Người rốt cuộc là ai? Ba người sắp đến rồi. Người tự mình đi hỏi ông ta đi. Ta còn có việc. Ta đi trước. Đứng lại. Động vào người của ta. Còn muốn đi? Cút. Diệp tiên sinh, thật ngại quá, để ngài chê cười rồi. Ta phải xử ngươi, đồ nghịch tử. Đi thôi. Súc sinh. Diệp tiên sinh, tôi sẽ về nhà dạy dỗ lại súc sinh này. Đi thôi. Nếu không có việc gì, tôi đi trước. Khoan đã. Người bị thương rồi. Chuyện này tôi nhìn nhầm rồi. Vậy thì tốt. Không có gì, tôi đi trước đây. Sao lại không xuống tay được? Trong vòng 1 tuần nhất định phải lấy được máu của Diệp Phàm. Nếu không, ngươi sẽ trúng độc mà qua đời. Ngươi không sao chứ? Không sao. Tôi đưa người về. Đi thôi. Được. Tôi đi lấy xe. Gã đàn ông đó chưa từng yêu mến cô. Cô xem sau khi cô mất tích, hắn ta có đến tìm cô không? Tiểu Tuyết, người không vì mình, trời chu đất diệt. Tới rồi. Mau lên đi. Chuyện hôm nay cô đừng để tâm. Vương Nhược Tuyết, anh có thể đưa tôi lên không? Được, tôi đưa cô đến cửa. Không sao chứ? Xin lỗi, nhẫn của tôi làm anh bị thương rồi. Không sao, đều là chuyện nhỏ. Mau lên đi. Xin lỗi. Xin lỗi. Vừa rồi cô không sao chứ? Không sao. Vậy tôi đi đây. Tạm biệt. Nhớ kỹ, chỉ có 1 tuần. Tại sao ông lại muốn máu của hắn ta? Máu của hắn ta có thể làm gì? Cô biết quá nhiều. Sẽ rất nguy hiểm đấy. Sao vẫn chưa ngủ? Đang đợi chàng đó. Không có ta, nàng không ngủ được sao? Đúng, không có ai sưởi ấm giường cho thiếp. Dẻo miệng. Đúng rồi, mai chàng có rảnh không? Sao vậy? Đi buổi đấu giá đi. Mẹ thiếp dạo này mê mẩn thư họa cổ. Giúp thiếp khuyên bà ấy.
Đến cả nàng còn không khuyên được bà ấy, ta làm sao khuyên được. Mai là kỷ niệm 4 năm ngày cưới của chúng ta. Xin lỗi bảo bối, ta quên mất. Nhưng mà mai ta nhất định sẽ đấu giá được bảo vật trấn quan của họ. Đó là viên vĩnh hằng chi tâm, trị giá 900 triệu. Nói khoác ít thôi. Nàng có thích không? Thích thì ta tặng cho nàng. Ta thích chàng. Thôi, mau đi tắm đi. Dì ơi, Tiểu Hy, lâu rồi không gặp. Hãy gọi tôi là Lâm tiểu thư. Dì ơi, bức tranh lần trước tôi tặng dì vẫn còn ở chỗ gì chứ? Còn chứ, nhưng mà cậu tặng tôi rồi. Còn muốn lấy lại sao? Không, bức tranh tặng dì rồi chính là của dì. Nào có đạo lý lấy lại chứ. Bức tranh bây giờ là của dì. Dì muốn xé, muốn hủy, muốn đốt, đều tùy dì. Khí độ bất phàm, phóng khoáng tự tại, quả không hổ danh là Tần tổng. Mẹ, buổi đấu giá sắp bắt đầu rồi, chúng ta mau đi thôi. Tần tổng, hẹn gặp lại. Sao buổi đấu giá lại có cả mặt nạ nữa? Có một số buổi đấu giá sẽ vì bảo vệ sự riêng tư của người mua mà thiết lập phòng riêng. Cái mặt nạ này cũng có tác dụng tương tự. Đồ vô dụng. Ngươi còn chưa từng tham gia buổi đấu giá nào, ngươi giả vờ cái gì? Chồng, chàng giúp thiếp đeo vào nhé. Được. Ta ra ngoài một lát. Ngươi mù hả? Xin lỗi, đây chính là vi cá. Ngươi bồi thường nổi sao? Thật sự xin lỗi. Ngươi không sao chứ? Ta không sao. Còn ngươi thấy biển số xe không? Sao ngươi lại ở đây? Ta đến tham dự buổi đấu giá. Ta là người dẫn chương trình. Ngươi còn muốn làm minh tinh nữa không? Ta có thể giúp ngươi. Trước đây thì muốn, bây giờ thì không. Cứ như vậy đi. Diệp Phàm, ngươi đi đâu vậy? Buổi đấu giá sắp bắt đầu rồi. Ta về ngay. Đi nhanh đi. Ngươi không vào sao? Ta đi lối nhân viên. Chúng ta đường khác nhau. Lấy được đồ chưa? Tốt. Là thằng nhãi đó. Cả nhà họ Diệp đều là máu gấu trúc. Máu gấu trúc trên giấy thử chính là màu này. Ngươi nên mừng. Ngươi không lừa ta. Sinh tử của ta nằm trong tay ngươi. Sao dám lừa ngươi? Ngươi đừng trách sư phụ nhẫn tâm. Ngươi không phải sư phụ của ta. Sư phụ của ta là Lâm Lương. Lâm Lương đã qua đời rồi. Hắn dựa vào cái gì mà được sinh ra? Chính là thiếu gia. Còn ta sinh ra chính là kẻ hầu người hạ. Chúng ta rõ ràng có cùng một khuôn mặt. Rốt cuộc ta thua hắn ở điểm nào? Thua ở mọi mặt. Đúng, ta thua hắn ở mọi mặt. Nhưng ta có thể dùng danh tiếng của hắn đe dọa Vạn Thành. Ngươi Lâm Lương chẳng phải cả đời tiếng tốt vang xa sao? Hắn và vợ chồng nhà họ Diệp một lòng vì Vạn Thành. Tiếc rằng một người bị diệt môn, một người sống lai lát nửa đời. Bọn họ cứ ngỡ Côn Luân Thạch có thể bảo vệ kho báu. Ta nói cho người biết, kho báu xuất hiện, Vạn Thành diệt vong. Người điên rồi. Ngươi dám diệt Vạn Thành? Sao lại không dám?
Côn Luân cường giả chưa về. Vạn thành vô chủ. Chỉ là một đám ô hợp mà thôi. Tất cả những gì Lâm Lương chân quý, ta đều sẽ từng chút một hủy diệt. Diệp gia trước kia, người bây giờ, và Diệp Phàm đều không thoát được. Diệp gia bị diệt môn là ngươi. Là ngươi. Chẳng phải đã nói với ngươi rồi sao? Biết quá nhiều sẽ nguy hiểm đấy. Mẹ, Lâm Hy đâu? Đi vệ sinh rồi. Con đi tìm nàng ấy. Sao nàng lại bị thương? Không phải của ta. Không thể để người khác thấy. Nhanh, đi nhanh. Sao chàng không hỏi ta? Chỉ cần nàng không bị thương là được. Trời sập xuống ta sẽ đỡ cho nàng. Là mẹ ta. Chắc là giục ta về rồi. Buổi đấu giá bắt đầu. Đừng vội. Cái gì đây? Đây là oxy già. Có tính oxy hóa mạnh. Có thể làm phai màu quần áo, cũng có thể tẩy vết máu. Sao chàng biết nhiều thế? Đi nhanh thôi, không phải nói muộn rồi sao? Tôi đã gửi giấy thử nghiệm đến cơ quan kiểm tra rồi. Nửa tiếng sau sẽ có kết quả xét nghiệm huyết thống. Cậu giữ chân Diệp Phàm. Tôi sẽ ở buổi đấu giá công bố trước mọi người thân phận thật sự của hắn ta. Hắn ta, người Diệp gia, cũng dám quay lại Vạn Thành. Vạn Thành không lấy mạng hắn ta mới lạ. Lúc đó tôi sẽ dùng hợp đồng ép Lâm Hy quy phục tôi. Những thứ Tần Hải tôi muốn có được thì không có gì là không có được. Ở Vạn Thành này, Tần Hải tôi muốn làm gì thì làm. Có biết chưa hả? Tên Diệp Phàm đó e là không mất mạng đâu. Nhưng cũng không sao. Chỉ cần tôi với thân phận Lâm Lương giúp hắn lúc khó khăn là có thể tìm được tung tích của kho báu Vạn Thành. Đến lúc đó, Diệp Phàm và cả cái Vạn Thành này đều sẽ diệt vong. Mặt nạ của anh đâu? Không sao, tôi sẽ đi tìm ban tổ chức lấy cái khác. Không có tài cán gì mà lắm chuyện. Không sao đâu, cô đợi ở đây, tôi đi một lát rồi về. Buổi đấu giá hôm nay chính thức bắt đầu. Quý vị, mặt nạ không cần đeo nữa. Tác phẩm đầu tiên của ngày hôm nay là bức Thanh Minh Thượng Hà Đồ của Trương Trạch Đoan. Đây chẳng phải là bức tranh giả đó sao? Bọn họ lại dám đem tranh giả ra đấu giá. Ngươi là ai? Dám phá đám nhà họ Tạ ta? Hiểu lầm thôi. Mọi người, đây chỉ là hiểu lầm. Vị nữ sĩ này, cho phép tôi giới thiệu một chút. Đây chính là phu nhân nhà họ Lâm, bà Dương Phụng Kiêu. Dì ơi, bức tranh này nhìn kiểu gì cũng giống bức tranh con tặng dì. Không đúng, tranh con tặng ta không phải như vậy. Đây thật sự không phải bức tranh anh tặng mẹ tôi. Nếu bức tranh này là thật thì bức tranh anh tặng là giả. Cô đang nói là Tần Hải tôi tặng mẹ cô một bức tranh giả. Vậy bức tranh giả đó đâu? Đưa bằng chứng ra đây. Không thể đưa bức tranh giả ra được. Nếu bức tranh giả bị lộ thì nhà chúng ta sẽ phải bồi thường 2 tỷ. Đúng rồi gì? Bức tranh đó gì không phải đã bán rồi chứ? Gì đây là
Muốn ăn cả hai đường. Dì làm vậy không được đâu. Đây rõ ràng là kế hoạch mà các người lập ra. Lâm Hy tiểu thư quả nhiên đúng như lời đồn. Tính cách nóng nảy. Anh biết tôi sao? Ngưỡng mộ Lâm Hy tiểu thư đã lâu. Nhưng hôm nay Lâm tiểu thư nếu bằng lòng liếm giày cho tôi cũng có thể cân nhắc một chút bán bức tranh này với giá rẻ cho cô. Vô liêm sỉ. Lâm Hy, cô không phải có ông chồng giỏi giang lắm sao? Sao? Không sao. Hắn ta vào không được đâu. Đừng tưởng có Diệp Phàm che chở cho cô là tôi không dám động đến cô. Nói cho cô biết, lần này Diệp Phàm hắn ta không bảo vệ được cô đâu. Ai nói không bảo vệ được? Người biết hắn ta là ai không? Cha hắn ta là Tạ Đại Hải, chị hắn ta là Tạ Tình, hắn ta chính là Tạ nhị thiếu gia nhà họ Tạ. Thế nào? Sợ rồi chứ? Vậy thì sao? Hắn ta là con trai ruột của Tạ lão gia. Ngươi nghĩ xem, trong lòng Tạ lão gia là con trai ruột quan trọng hay là người quan trọng? Người biết cha ta lại gặp mặt rồi. Tạ nhị thiếu gia. Diệp Tạ nhị thiếu gia. Anh sợ hắn ta làm gì? Hắn ta chỉ là một tên hám danh hám lợi. Mau ngậm miệng lại cho ta. Dám nói thêm một câu nữa, ta sẽ nát miệng cô ra. Diệp Phàm ca, tôi không biết người phụ nữ này muốn đối phó với vợ anh. Nếu tôi biết, anh cho tôi 10 lá gan tôi cũng không dám. Anh đại nhân đại lượng bỏ qua cho kẻ tiểu nhân. Tôi sai rồi. Anh cứ coi tôi như đống rác, mặc kệ tôi đi. Được, bỏ qua. Cút đi. Hay cho Dương Phụng Kiêu dám lấy tranh giả lừa tôi, tự cầm 2 tỷ đến đây quỳ xuống nhận lỗi. Nếu không, tôi cho bà sống không yên ổn ở Vạn Thanh. Tiểu Hy, mau cứu mẹ với. Nhà siêu tầm kia biết bức tranh là giả rồi. Hắn ta ở Vạn Thành tội ác tày trời. Hắn ta nhất định sẽ lấy mạng mẹ. Mẹ, lúc trước con bảo mẹ nghe lời Diệp Phàm, mẹ không nghe. Bây giờ biết rồi chứ? Tiểu Phàm, trước đây là mẹ có mắt như mù. Mẹ trước đây làm sai rồi. Sau này mẹ sẽ không như vậy nữa. Con nhất định đừng trơ mắt đứng nhìn. Không sao đâu mẹ, có con ở đây. Được. Hi hi, chúng ta đi. Diệp Phàm, biết anh có bản lĩnh, nhưng Dương Phụng Kiêu đã ký hợp đồng rõ ràng với người ta. Các người không nhận cũng phải nhận. Hay cho câu không nhận cũng phải nhận. Tần tổng đã hiểu rõ nội tình như vậy. Có vẻ cái bẫy này là do Tần tổng bày ra nhỉ? Còn 15 phút nữa. Anh tốt nhất là có bằng chứng. Cẩn thận tôi kiện anh tội vu khống. Xem ra Tần tổng học luật cũng giỏi đấy. Hay lắm. Ta cũng là một công dân tốt biết luật và tuân thủ luật pháp. Ta nhớ là tự ý bán đấu giá tài sản của người khác là hành vi vi phạm pháp luật. Trùng hợp thay, chủ sở hữu hợp pháp của bức thanh minh thượng hà đồ này chính là ta. Nhà đấu giá này là của họ Tạ. Người dám trở mặt với nhà họ Tạ sao? Diệp Phàm ca chỉ là một nhà đấu giá thôi mà. Diệp Phàm ca muốn gì, nhà họ Tạ chúng ta đều có thể tặng cho huynh ấy. Tạ tiểu thư, xin đừng vì tình riêng mà chôn vùi cả nhà họ Tạ. Con gái nhà họ Tạ ta muốn làm thế nào cũng không đến lượt một người ngoài. Chỉ trỏ. Chỉ còn 3 phút cuối cùng, chỉ có thể liều một phen. Tần Hải, bắt được tên này càng tốt. Ta nói cho các ngươi biết, không ai được động đậy.
Bên ngoài toàn là người của ta. Kẻ nào dám bước ra ngoài, ta sẽ lấy mạng kẻ đó. Có một tin trọng đại. Tất cả các ngươi sẽ phải cảm ơn ta. Chính ta, Tân Hải, đã cứu các ngươi. Ta là đấng cứu thế của các ngươi. Ta sinh ra đã là người trên vạn người. Con gái, mau đưa Hi Hi đi bệnh viện. Đi mau, nhanh lên. Họ Tân kia, ngươi nên mừng vì có bà nội tốt. Nếu không, ngươi đã mất mạng trong tay ta vô số lần rồi. Ngươi có gì mà vênh váo? Ngươi sắp bị người Vạn Thành khinh bỉ, truy sát. Ngươi sẽ mất không nơi chôn thân. Vậy sao? Nếu mất mạng thì ngươi cũng đi trước ta. Thế nào rồi? Kết quả giám định huyết thống đã có chưa? Trong mẫu có máu của hai người, không thể kiểm tra được. Hay lắm. Lâm Lương, đồ đệ này cũng giống như ngươi. Ai gặp cũng yêu, ai gặp cũng banh. Đừng đánh nữa, đừng đánh nữa. Xin hãy nể mặt ta. Diệp Phàm, tha cho nó đi. Nó chỉ là một đứa trẻ. Tần lão, nếu không phải vì bà, cỏ trên mộ nó đã cao 2 mét rồi. Tần lão, cứ bao che và nuông chiều mãi, chỉ hại nó, cũng hại cả nhà họ Tần của bà. Ta chỉ nói đến đây thôi. 3 ngày, hoặc là nó tự đi đầu thú, hoặc là ta tiễn nó đi. Là bà nội đã hại cháu. Súc sinh. Ai trong các người có nhóm máu AB, bệnh nhân xuất huyết ồ ạt trong lúc phẫu thuật, cần máu gấp. Lập tức điều động tất cả kho lưu trữ máu ở Vạn Thành, tìm nhóm máu AB. Nhanh lên. Ta có y thuật trong tay, nhưng không cứu được cô ấy. Tiểu Phàm, không phải lỗi của con. Là ta hại Hi Hi. Là ta hại Hi Hi rồi. Tìm được nhóm máu phù hợp rồi. Hai người thật may mắn, vừa có một người tình nguyện đến hiến máu, còn đến từ trường Bạch Sơn nữa. Trường Bạch Sơn, chẳng lẽ ông ấy vẫn còn ở đây sao? Vẫn còn, đang ở phòng hiến máu. Ký tên vào đây. Vâng. Người hiến máu vừa nãy đâu? Mọi người không quen biết ông ấy sao? Ông ấy nói là người nhà của bệnh nhân. Vừa hay, cái này là của ông ấy đánh rơi. Đây là kính lão của sư phụ. Sư phụ nói, ông ấy cũng coi như hoa đà tái thế, nhưng không thể trường sinh bất lão. Con gái, con vất vả rồi. Chồng, Hi Hi, xin lỗi, đã làm anh lo lắng. Xin lỗi, cũng tại anh không tốt. Vợ chồng vốn là một thể. Em này. Vợ. Lão Lâm, ông không phải đã qua đời rồi sao? Ta là hoa đà tái thế, ta trường sinh bất lão. Bà quên rồi sao? Ta đã trở về. Tiểu Hy, Tiểu Phàm, ông, hai đứa không nhận ra ta nữa sao? Trước đây là ba có lỗi với hai đứa. Ba hứa với hai đứa, từ nay về sau, ba nhất định sẽ bù đắp cho hai đứa. Tiểu Hy cho ba ôm một cái. Chữ viết đúng là của Lâm Lương. Còn việc tại sao ông ấy chưa qua đời, chúng tôi cũng đã đến nhà tang lễ trường Bạch Sơn kiểm tra rồi. Giống như ông ấy nói, nhà tang lễ không có thi thể của ông ấy. Trường Bạch Sơn có một vị thần y. Tức là Lâm Lương này hoàn hảo không tì vết, không có bất kỳ vấn đề gì. Đúng vậy. Vậy đây là một thế cờ bí rồi. Chẳng lẽ ông ấy thật sự là sư phụ? Hôm nay là một ngày tốt lành. Hi Hi xuất viện rồi. Tôi đề nghị chúng ta uống một ly.
Đồ đệ, hai thầy trò chúng ta đã rất lâu rồi không uống rượu cùng nhau. Hôm nay cứ uống thoải mái đi. Lão Lâm này, bao nhiêu năm rồi mà chẳng thay đổi gì cả. Tiểu lượng vẫn kém như trước. Chỉ là vui thôi. Đồ đệ, chúng ta lại cạn thêm ly nữa. Được. Ông cứ từ từ. Không sao, không sao. Diệp Phàm này nhất định phải đối xử với Lâm Hy thật tốt. Nghe rõ chưa? Vâng, không vấn đề gì. Sư phụ, ông nghỉ ngơi sớm đi. Trên đời này không thể có một vết bớt giống nhau. Ông ấy thực sự là sư phụ. Dấu vết bớt phải không? Toàn thân Lâm Lương ta có gì không rõ chứ? Ngay cả việc ta thuận tay trái cũng phải đổi thành thuận tay phải. Vì ngày hôm nay ta đã mưu tính cả nửa đời. Diệp Phàm, tất cả người Vạn Thành đều phải xuống địa ngục. Chồng, chàng nghĩ hắn là cha ta sao? Không biết. Hay là đưa hắn về Lâm gia lão trạch? Quan hệ giữa ông nội và cha ta vẫn luôn không tốt. Ông nội ta chỉ mong hắn không phải cha ta, là kẻ thù của chúng ta. Vậy thì đừng nghĩ nữa, có ta đây rồi. Đúng rồi, cha ta có một nữ đồ đệ bí mật, nói là nhận ở bên ngoài, chúng ta đều chưa từng gặp. Chàng biết không? Ta biết. Nhưng nàng ấy mất tích đã lâu rồi. Chúng ta phải đi cứu một người. Hai người tới rồi. Cô ấy thế nào rồi? Không tốt lắm, ta ra ngoài một chút. Ngươi còn nhớ ngày hôm đó ở buổi đấu giá không? Máu trên người ta là của cô ấy. Ta và Tạ Tinh thấy cô ấy toàn thân đầy máu, nằm gục trong con hẻm. Đây là độc của sư phụ. Sao vậy? Không có gì. Cô ấy trúng độc rồi. Chỉ là độc này đã ở trong cơ thể cô ấy được 1 tháng rồi. Có thể tỉnh lại hay không là phụ thuộc vào cô ấy. Giờ phải làm sao? Chúng ta chỉ biết cô ấy là nữ minh tinh. Cô ấy lại muốn chúng ta giữ bí mật. Vậy chúng ta làm sao liên lạc với người nhà của cô ấy? Cô ấy không có người thân. Sao ngươi biết? Cô ấy chính là nữ đồ đệ của cha ngươi, sư tỷ của ta. Vậy nên chúng ta rơi vào đường cùng rồi. Ta đến phòng hắn xem sao. Lâm Lương phải mất mạng. Đừng có trốn nữa. Mau ra đây cho ta. Đứng lại, đừng đuổi theo nữa. Chẳng lẽ người đưa thư hôm đó là hắn? Sao không thể là ta? Ngươi chẳng phải vẫn luôn muốn biết cha mẹ ngươi mất như thế nào sao? Ta nói cho ngươi biết, cha mẹ ngươi muốn chiếm đoạt kho báu của Vạn Thành. Ta xúi giục Tạ gia lấy mạng cha mẹ ngươi. Không thể nào. Tạ gia không biết võ công. Ngày hôm đó ai nấy đều võ công cao cường. Là ngươi. Những sát thủ mà Diệp gia năm xưa chiêu mộ đều do ngươi quản lý. Bị phát hiện rồi. Chính là ta đã lấy mạng cha mẹ ngươi. Còn ngươi lại cưới con gái của kẻ thù sát hại cha. Ta phải xử ngươi. Ta vốn định nói cho ngươi biết tại đại hội Vạn Thành, ngươi trở thành Côn Luân cường giả thì đã sao? Vẫn thất bại dưới tay Lâm Lương như thường. Ngươi không dám lấy mạng ta. Ta là ba vợ của ngươi. Hôm nay ta tha cho ngươi một mạng. Có thể tiến hành bước tiếp theo rồi.
Hi hi. Ngài ở đây 3 ngày rồi. 3 ngày nữa là đại hội Vạn Thành. Kế hoạch cầu hôn của ngài. Thôi, tạm hoãn đã. Đừng lo lắng quá, không sao đâu. Chào cô, cho tôi hỏi nhà vệ sinh đi đường nào vậy? Nhà vệ sinh đi vào trong, rồi rẽ phải là tới. Cảm ơn cô. Tạm biệt. Các vị có thể bắt đầu. Diệp công tử, Tần Hải ngày mai sẽ đi tự thú. Hôm nay hẹn ngài ra đây là muốn mời ngài ra tòa làm chứng cho hắn, tranh thủ giảm án. Làm chứng gì? Làm chứng dối sao? Tần Hải chỉ là nhất thời manh động, hà tất gì ngài phải dồn hắn vào chỗ tử chứ? Lưới trời lồng lộng, tuy thưa khó thoát. Tần Hải là người trưởng thành rồi, hắn phải chịu trách nhiệm cho hành vi của mình. Hay cho ngươi Diệp Phàm, ta vẫn luôn coi ngươi như vãn bối, ngươi lại muốn móc tim móc phổi của ta. Hôm nay uống chén trà đoạn giao này, từ nay hai nhà vĩnh viễn không qua lại. Tần lão, chúng ta vốn không cần phải như thế này. Nhà họ Tần ta 3 đời đơn truyền, ngươi đây là hủy hoại cả nhà họ Tần ta. Xin lỗi, là ngươi ép ta. Mang hắn đi. Nói, có phải ngươi làm không? Tiểu Diệp, chuyện này là sao vậy? Đây là chuyện gì thế này? Ngươi tốt nhất đừng để lại bất kỳ dấu vết nào, nếu không, ta nhất định sẽ diệt trừ ngươi. Đàn ông áp lực lớn, tính khí sẽ lớn. Hai đứa đi xem phim đi, thư giãn một chút. Được. Rốt cuộc là ai? Diệp Phàm, dạo này có phải áp lực rất lớn không? Mẹ cho em 2 vé xem phim, chúng ta có thể đi cùng nhau. Tôi ra ngoài một chút. Hi hi, tôi sẽ giải thích với em sau. Ngươi đi đâu vậy? Bất kể ngươi có mục đích gì, ta nhất định sẽ tìm ra bằng chứng. Ta, Lâm Lương này, đã lấy mạng cha mẹ ngươi. Ngươi có thể làm gì ta? Con người ta quý ở chỗ biết mình đang làm gì. Chúng ta thật sự không có gì cả. Tôi tỉnh dậy liền rời đi. Thật sao? Đương nhiên là thật. Tôi khi nào lừa anh chứ? Chuyện này là nhắm vào tôi. Tôi sẽ nghĩ cách giải quyết. Tôi tin anh. Tiểu Hy, con sao vậy? Không có gì. Kia chẳng phải Diệp Phàm sao? Đến đó chào hỏi đi. Chúng ta đổi quán khác đi. Người đã xử cả nhà Diệp Phàm, đúng không? Sao ngươi biết? Tại sao ngươi lại làm vậy? Ta cũng là bị ép buộc. Năm đó, cha mẹ Diệp Phàm đã chiếm đoạt kho báu Vạn Thành. Họ đã đắc tội với tất cả các thế gia ở Vạn Thành. Này, Diệp Phàm cũng muốn chiếm đoạt kho báu này. Quả thật là tự mình chuốc họa. Kho báu gì? Vạn Thành có kho báu, được bảo vệ bởi Côn Luân Thạch. Côn Luân Thạch này thuộc về nhà họ Diệp, nên nhà họ Diệp cho rằng kho báu Vạn Thành thuộc về họ. Thật là hồ đồ. Diệp Phàm cũng muốn kho báu. Bây giờ chỉ có thể để Diệp Phàm
giao ra kho báu này. Nếu không, người tầm thường vô tội, nắm giữ nó thì cũng là có tội. Để ta suy nghĩ. Đi theo Lâm Hy. Tiểu Hải. Tiểu Hải. Tiểu Hải. Bác sĩ. Bác sĩ. Bác sĩ. Cứu cháu đích tôn của tôi với. Tiểu Hải. Tiểu Hải. Tiểu Hải. Bảo bối của tôi. Xin lỗi, chúng tôi đã cố gắng hết sức. Không. Không. Không thể nào. Tiểu Hải của tôi. Điều tra được chưa? Là ai làm? Là ai khiến Tần gia ta tuyệt tử tuyệt tôn? Lão phu nhân đã điều tra ra rồi, là Diệp Phàm làm. Diệp Phàm. Đại hội Vạn Thành ngày mai chính là ngày giỗ của ngươi. Con đi đâu vậy? Con đến công ty, lại đi gặp Diệp Phàm rồi. Ba sao vậy? Tên Diệp Phàm này trước mặt ta từ chối con, giờ lại làm ra chuyện này. Hắn để con sống sao được? Để mặt mũi nhà họ Tạ ta ở đâu? Chuyện này, Đại hội Vạn Thành ngày mai nhất định phải bắt Diệp Phàm cho con một lời giải thích. Mẹ, mẹ đang giấu gì vậy? Không, không có gì. Thật không? Thật. Vậy con đi đây. Tiểu Hy, đừng buồn. Diệp Phàm hắn tên Diệp Phàm này lúc quan trọng lại chẳng ra gì. Mẹ, Lâm Hy đâu? Diệp Phàm, người có lỗi với Lâm Hy. Mẹ, mẹ đang nói gì vậy? Đừng gọi ta là mẹ. Ta không xứng với chữ mẹ này. Trước đây ta đúng là không tốt với ngươi. Nhưng Lâm Hy thì sao? Nó yêu thương, che chở cho ngươi. Ngươi xem ngươi đã làm gì? Không xong rồi, Lâm Hy tiểu thư bị bắt cóc rồi. Cái gì? Được rồi, ta biết rồi. Mẹ, muốn Lâm Hy sống thì nói cho ta biết kho báu Vạn Thành ở đâu. Lâm Lương, người điên rồi. Đó là con gái người đó. Chẳng lẽ người không biết đàn ông nhà họ Lâm đều vô tâm sao? Không biết đúng không? Nói cho người biết, thời gian chỉ đến trước khi Đại hội Vạn Thành bắt đầu. Nếu không thì đừng hòng gặp lại nó nữa. Chỉ còn bước cuối cùng nữa thôi. Giám định huyết thống đã có kết quả. Diệp Phàm chính là con cháu của Diệp gia. Ngươi có thấy ta tàn nhẫn không? Người nhà họ Lâm còn tàn nhẫn hơn. Ta là em trai song sinh của Lâm Lương. Cớ gì ta phải bị đưa đi? Ta mới là chủ nhân của Lâm gia. Biết chưa?
Có chuyện muốn nói trước với ngươi. Tất cả các ngươi đều bị ta lừa rồi. Con gái, tất cả những chuyện xấu đều là ta làm. Vậy thì sao? Ngươi sắp qua đời rồi. Vạn Thành cũng sắp tiêu rồi. Trước khi đại hội Vạn Thành bắt đầu, xử lý nó cho ta. Yên tâm, ta muốn cô ta qua đời hơn cả ngươi nhiều. Lâm Hy ơi Lâm Hy, ta rốt cuộc thua ngươi chỗ nào? Cớ sao ngươi có thể có được Diệp Phàm ca? Anh trai, tất cả đều nằm trong tầm tay ta. Ngươi nhất định phải mở to mắt mà nhìn cho kỹ, xem ta hủy diệt Vạn Thành như thế nào. Hội Khánh Công Côn Luân cường giả. Ngươi thả Lâm Hy ra, ta sẽ nói cho người biết nơi chôn giấu kho báu. Mảnh vỡ Côn Luân đủ, kho báu Vạn Thành hiện. Chư vị, hôm nay chúng ta hoan hỉ tụ hội tại đây, cùng nhau chúc mừng Côn Luân cường giả mở hội Khánh Công. Ta đề nghị mỗi người chúng ta hãy lấy mảnh vỡ Côn Luân thạch trong tay ra, cùng nhau ghép lại để tạo ra tương lai tươi sáng. Nếu như mọi người bằng lòng hợp tác, ta sẽ giao ra con cháu cuối cùng của Diệp gia. Diệp gia chẳng phải bị Chu Di tam tộc rồi sao? Phải đó, Diệp gia đó độc ác vô cùng, nhất định phải diệt cỏ tận gốc. Dương nhiệt Diệp gia này đang chuẩn bị gây họa cho Vạn Thành, cho nên ta hy vọng mọi người có thể hợp tác với ta. Đây là hai bên đều có lợi. Kho báu xuất hiện, tiêu diệt Vạn Thành. Các ngươi xong đời rồi. Các ngươi xong đời rồi. Chuyện gì vậy? Họ Lâm, người rốt cuộc đang làm cái gì vậy? Vạn Thành này xong rồi. Bản đồ đâu? Bản đồ đâu? Tại sao không hiện ra? Bản đồ đâu? Bản đồ đâu? Tại sao không hiện ra? Tại sao không hiện ra? Kho báu của ngươi ở trong mơ. Diệp Phàm, ngươi còn dám đến đây? Tại sao ta không dám đến? Vậy tình cảm của ngươi dành cho Lâm Hy cũng chỉ đến thế thôi sao? Tần gia quân nghe lệnh, tiền thưởng 1 triệu, bắt lấy Diệp Phàm. Khoan đã. Tần lão, bà bỏ thuốc tôi còn chưa tìm bà tính sổ, bà lại tìm tôi trước rồi. Ngươi lấy mạng cháu ta, còn dám chối cãi sự hắn cho ta. Ai dám vô lễ với Côn Luân tôn giả?
Không thể nào. Hắn chỉ là một tên phế vật. Côn Luân tôn giả là chủ nhân của Vạn Thành, sao có thể để ngươi làm càn? Mang đi. Ngươi nói hắn là Côn Luân tôn giả, có bằng chứng không? Cung Nghênh tôn giả. Ngươi là tôn giả thì đã sao? Ngươi đã lấy mạng cháu ta. Vậy ta hỏi ngươi, Tần lão, ngươi có bằng chứng không? Trên xe Tiểu Hải có bom. Trên quả bom có dấu vân tay của ngươi. Quả bom này là lúc đó Lâm Phong bắt cóc vợ ta Lâm Hy, đặt trên người cô ta. Chính là quả bom do ta gỡ. Trên đó chắc chắn có dấu vân tay của ta. Còn tại sao quả bom đó lại xuất hiện trên xe của Tiểu Hải? Ngươi có thể hỏi Lâm Phong. Ngươi dám lấy mạng cháu trai ta, máu phải trả bằng máu. Lấy mạng hắn cho ta. Tạ Tinh. Chính là lúc này. Giải quyết cô ta, nhanh lên. Diệp Phàm, ngươi là Côn Luân cường giả thì đã sao? Một kẻ ngay cả phụ nữ của mình cũng không bảo vệ được, đúng là phế vật. Ai nói hắn không bảo vệ được? Lâm Hy, ngươi không phải là... Ngươi chưa bao giờ nắm giữ được tất cả. Các ngươi không phải muốn biết con cháu của Diệp gia là ai sao? Chính là hắn. Diệp Phàm, còn ngây ra đó làm gì? Mau xử hắn đi. Hắn không xứng làm Côn Luân tôn giả. Hắn là dương nghiệp của Diệp gia. Các ngươi mau lên. Tại sao? Rốt cuộc ta đã tính sai bước nào? Từ khi ngươi giả mạo sư phụ ta, quay trở lại Lâm gia, ngươi đã sai rồi. Không thể nào. 6 năm. Ta đã luyện tập 6 năm. Ta học Lâm Lương y như đúc. Các ngươi không thể nào nhìn ra được. Ngươi có thể bắt chước bề ngoài của sư phụ ta, nhưng không thể bắt chước được tấm lòng của ông ấy. Từ lúc ngươi đến bệnh viện, ngươi không hề quan tâm đến sức khỏe của con gái ruột mình. Cái hôm ăn cơm đó, ngươi còn không biết vợ mình bị dị ứng rượu. Cho nên tất cả các ngươi đều nhìn ta như nhìn một tên hề. Thật tàn nhẫn. Ta không thua kém gì Lâm Lương, chỉ là ta không có số mệnh tốt như Lâm Lương. Ngươi cứ nói Lâm Lương có số mệnh tốt, nhưng ngươi chỉ thấy sự thành công của ông ấy, mà không thấy sự nỗ lực của Lâm Lương. Ngươi không phải muốn biết kho báu của Vạn Thành là gì sao? Ta cho ngươi xem. Kho báu của Vạn Thành chính là quốc thái dân an, tổ quốc bình an vô sự. Quốc thái dân an, tổ quốc bình an vô sự. Đây mới là kho báu quý giá nhất trên đời.